Máy giặt khi chúng ta xả nước thì bị hiện tượng là kêu to và nước đi vào yếu, thì các bạn có thể kiểm tra cái đầu nối này, có thể nó đã bị tắc nước. Các bạn sẽ tiến hành tạm dừng máy và ngắt nguồn nước đi vào để chúng ta tháo ra vệ sinh. Khi các bạn tháo ra, các bạn sẽ để ý cho mình tại vị trí này. Nhiều cạn nó đóng ở đây, đâm ra là nước đi vào rất là yếu và máy sẽ có hiện tượng là kêu rất to khi chúng ta xả nước vào. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng bàn chải chúng ta đánh đi. Khi đã đánh sạch, các bạn sẽ lau xung quanh sạch sẽ và chúng ta sẽ tiến hành lắp lại. Lúc này nước đã đi vào rất to và máy không hề kêu to như lúc đầu. Bình thường vòi nước tại cái củ sen này của các bạn chảy ra khá là mạnh. Tuy nhiên đến một ngày nào đó các bạn thấy nó nhỏ lại như này hoặc nhỏ hơn, thì các bạn có thể xử lý như sau. Các bạn sẽ tắt nước và vặn tại vị trí đầu vòi này cho mình. Khi các bạn tháo ra, các bạn sẽ thấy rất là nhiều cạn nó bịt hết những cái lỗ này. Chúng ta cần vệ sinh đi là được. Bây giờ chúng ta sẽ mở ra. Sau khi đã rửa sạch, các bạn sẽ tiến hành lắp lại. Và giờ chúng ta cùng mở thử. Nước to hơn rất là nhiều. Ok, vừa rồi mình vừa hướng dẫn các bạn cách xử lý nhanh hai cái vấn đề rất là hay gặp phải tại gia đình. Đó chính là máy giặt kêu to khi các bạn xả nước vào máy để giặt, và cái vòi nước bị tắc do đóng cạn ở đây. Và khi chúng ta vệ sinh như vậy thì chúng ta sử dụng một thời gian là nó bắt đầu lại bị tắc. Và để xử lý dứt điểm cái vấn đề này thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm một cái lọc cạn từ ống nước PVC, làm rất là đơn giản để lọc sạch toàn bộ cạn bẩn ở trong nước để nguồn nước của chúng ta sạch sẽ nhá. Ok, bây giờ chúng ta cùng bắt đầu. Các bạn cần chuẩn bị cho mình một số phụ kiện cần thiết như sau. Thứ nhất là các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một cái T75 và một cái bịt 75 nhé. Cái bịt này các bạn có thể sử dụng bịt gen ngoài hoặc gen trong, tùy ý các bạn. Miễn sao các bạn có cái bịt như này để các bạn có thể tháo ra tháo vào. Ở đây mình đã lắp sẵn vào đây rồi. Đây, chúng ta sẽ lắp vào một đầu như này và bịt ở đầu dưới này. Đấy là VT75. Ở đây mình có hai cái thu 75 xuống đường ống mà nhà các bạn đang chạy. Ví dụ các bạn đang chạy ống nước 34 thì các bạn sẽ xuống 75 34. Ở đây mình đang chạy ống 21 nên là mình sẽ thu một lần nữa từ 34 xuống 21 nhé. Bởi vì mình không kiếm được ống 75 21. Đây mình sẽ thu như này. Tiếp theo là các bạn sẽ cần chuẩn bị cho mình hai cái khóa nước như này để chúng ta có thể dễ dàng khóa nước khi mà chúng ta cần thay thế cái lõi lọc. Và tiếp theo là hai cái cút 21 để mình nối vào đường ống nước. Các bạn chạy đường ống nước nào thì các bạn sẽ sử dụng cái cút đó nhé. Và không thể thiếu đó chính là một cái lõi lọc như này. Cái lõi lọc này mình mua ở trên Shopee nhé. Các bạn có thể mua sản phẩm này ở dưới phần mô tả của video. Mình sẽ để link ở đấy để các bạn xem và tham khảo. Tiếp theo là một đoạn ống 75. Cái đoạn ống này các bạn sẽ không cần quá dài nhé. Chúng ta chỉ cần nó dài tương ứng với cái lõi này là được. Đây. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành làm nhé. Trong quá trình làm mình sẽ tua nhanh để không mất thời gian của các bạn. Sau khi mình làm xong thì mình sẽ giải thích cho các bạn nguyên lý hoạt động của nó.
Ok, như vậy là mình vừa làm xong cái bình lọc này rồi, và bây giờ mình sẽ nói sơ qua về cái nguyên lý hoạt động của cái bình này nhé. Cái bình này sẽ cần có một cái lõi lọc như này. Cái lõi lọc này chúng ta có thể mua nhiều cái, khi mà nó bẩn thì chúng ta bỏ ra để thay cái khác vào nhé. Ở đây nước sẽ đi vào từ đầu này mình sẽ để lên trên nhé. Nước sẽ đi vào đây và đi qua cái lõi lọc này. Đấy, nước sẽ đi vào lõi lọc này, bởi vì cái lõi này nó giống nhá. Nước sẽ đi vào ở giữa này, ở trong này. Sau đó nó sẽ thẩm thấu qua cái lớp lọc này và đi ra cái đường này để chúng ta sử dụng nước. Đầu trên là nước đi vào, và đầu dưới cái lỗ này chúng ta sẽ được bịt lại bởi cái nắp bịt này. Đây, cái nắp bịt này sẽ được bịt lại, đẩy lên trên. Đấy, và nước sẽ đi vào giữa này và nó thẩm thấu ra đây. Và nó lúc này cạn bẩn nó sẽ được giữ lại ở trong cái lõi này. Khi chúng ta sử dụng một thời gian lâu thì nó sẽ có nhiều cạn ở dưới cái lõi này. Chúng ta sẽ vặn cái này ra để chúng ta xả bỏ cái cạn bẩn ở trong này. Thậm chí là khi cái lõi này nó quá bẩn thì chúng ta có thể rút hẳn cái lõi này ra để chúng ta thay cái lõi khác nhé. Bây giờ mình sẽ bóc cái lõi này ra. Đây, khi các bạn mua về nó sẽ có một lớp ni lông bao bọc bên ngoài để bảo vệ nó nhé. Đây, cái lõi này là lõi lọc thô nên là nước sẽ thẩm thấu ra rất là nhanh. Các bạn yên tâm là nó sẽ không làm nước của các bạn bị tắc hay bị làm sao nhé. Ví dụ như các bạn sử dụng máy bơm thì hoàn toàn ok nhé, bởi vì nó đưa vào đây nó lọng cạn thôi, nước thẩm thấu qua rất là tốt. Bây giờ mình sẽ đưa vào. Đấy, sau khi mình đưa vào mình sẽ vặn cái nắp này vào, và lúc này nó sẽ đẩy cái lõi này, đồng thời nó bịt cái lỗ này nhá. Lúc này nước sẽ thấm ra bên ngoài này nhá. Trước tiên mình sẽ lấy cái lõi này, mình sẽ thử cho các bạn xem cái mức độ thẩm thấu nước của nó. Ok, mình vừa thử mức độ thẩm thấu nước của cái lõi này rất là tốt. Và nếu các bạn sử dụng máy bơm thì nó cũng không hề bị ảnh hưởng nhé. Bây giờ mình sẽ lắp cái lõi này vào cái bình lọc này nhé. Mình sẽ vặn cái này cho nó thật chặt vào để không bị rò rỉ nước ở đây. Đây các bạn, mình đã lắp cái bộ lọc này vào hệ thống ống nước rồi. Và hiện tại là mình đang mở và đang cho nước chạy qua cái bộ lọc này. Đường nước sẽ đi vào đây và xuống đây. Sau khi nó đã qua cái lõi lọc này, toàn bộ cặn bẩn sẽ được giữ lại ở trong cái lõi lọc này, và nước sạch sẽ đi ra đây và đi lên bình chứa nước. Đối với cái bộ lọc này, các bạn nên lắp trước bình nhé. Tức là lắp trước bình chứa nước của các bạn. Khi các bạn cần đưa nước lên bình thì các bạn sẽ cho nó qua cái bộ lọc này. Sau đó chúng ta sẽ dấn nó vào cách nước để toàn bộ cặn bẩn sẽ bị lọc lại tại vị trí này và không lên tét của các bạn. Khi các bạn sử dụng một thời gian dài thì những cặn bẩn nó ở trong này sẽ rất là nhiều, và cái lõi lọc của các bạn sẽ có hiện tượng là bẩn đi. Lúc này các bạn chỉ việc tháo cái nắp ở dưới này để lấy cái lõi lọc ra để rửa hoặc là thay cái lõi lọc khác nhé. Đây, bây giờ nước đang chạy, mình sẽ quay sát lại để các bạn nghe tiếng nước nhé. Khá là khó nghe.
Và một lưu ý đối với các bạn đó là khi các bạn mua cái lõi lọc này, các bạn nên mua lõi lọc loại thô nhé, để các bạn lọc thô, lọc cạn. Đấy, khi các bạn bơm nước bằng máy bơm hoặc là bằng nước máy thì nước sẽ dễ dàng đi vào và dễ dàng lọc và không bị cản lại áp lực nhé. Nên là các bạn nên mua cái lõi lọc thô để các bạn lọc đầu vào cho hệ thống đường nước của các bạn. Ok, như vậy là mình vừa hướng dẫn các bạn cách làm một bộ lọc cạn bẩn cho hệ thống ống nước của các bạn. Hy vọng là video hôm nay mình chia sẻ sẽ có ích cho các bạn nhé. Và đừng quên ủng hộ kênh bằng cách là like video, chia sẻ và đăng ký kênh nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.